Bò cô ướp luôn, pate xí mại cô cũng tự làm luôn. Cô ra cái nghề này là cô chính cô đi là cô mới an tâm. Quán bò Bít Tích cô mở được 10 năm rồi, bắt đầu bước qua năm thứ 11. Trước đó thì em đi bộ đội, về em đi làm chở hàng giao ở bên quận 7. Cái thứ nhất là nó xa, cái thứ hai là xe cộ nó lớn quá. Cô sợ đi sáng sớm về tối thì nguy hiểm á. Cô mới nói với em là thôi con đừng có làm chở hàng nữa, con muốn mua bán không? Em mở ra cho con mua bán. Ở trong chung cư thường là hủ tiếu Nam Giang là nhiều nhất, cháo lòng là 2 nè, cơm tấm là 3, phở là 4. 4 cái món đó là đặc trưng ở đây. Cô đi một vòng thì cô thấy không có ai bán cái món bò này hết. Từ đó là cô về cô nghiên cứu làm thử cho chị em lối xóm, thì mấy chị ăn, mấy chị nói là được 7 điểm. Thấy 7 điểm là ok rồi, thì từ từ nghề nó sẽ dạy nghề. Mỗi ngày 4 giờ cô đã dậy, xong cô dọn gian hàng chánh của cô. Bắt đầu 5 giờ cô đi chợ. Mỗi ngày là phải thịt tươi. Cái thịt heo để cô làm xí mại, nó vẫn còn nóng hổi trong cái miếng thịt. Xong rồi cô nói với chủ bán thịt chị xay liền cho em. Cái hơi gió vô nó làm khô miếng thịt em, nó không ngon. Thường cái ngày mà làm pate là 7 tiếng mới xong. Lúc đầu cô làm nêm ra thì nó ngon, nhưng mà nó không có dậy mùi pate. Cô làm tới 4 năm kinh nghiệm mình nó mạnh rồi á. Cô đem cái chén pate thêm ra, con đã nghe cái mùi pate. Trước khi cô úp ra bán á, mà cô úp phải nghiên cứu làm sao xài bằng cái chảo của bánh xèo thì cái độ nóng của cái nhiệt đó nó giữ lâu hơn cái con bò. Cô phải xử lý 3-4 tháng trời á, ngày nào cô cũng đốt chừng nào mà nó đen cái chảo bắt đầu cô mới ra nghề được. Và khách kêu món xong á thì mình mới bắt chảo lên, mình mới làm thì nó ra cái chất lượng bò, nó giữ được cái lượng nước bên trong. Khi mà chảo chưa đủ nhiệt độ nhất định á, mình cho bò vô nó sẽ bị chai bò, mà lửa quá lớn cái chảo nó quá nhiệt độ thì nó sẽ bị teo bò. Sau đó mình bỏ hành tây trứng theo cái phần của khách ăn. Sau đó mình nhìn kỹ lưỡng trang trí có sạch không, có đủ độ mà khói xèo xèo cho khách làm hấp dẫn cái phần bò không. Mẹ em bà kỹ tính lắm, trước khi một phần ra này em phải kiểm tra cái khâu trồi, mẹ em bà la dữ lắm. Kỹ tính chứ con. Khi mà cô ra cái quán bò, cô phải coi cái chảo nó phải hợp với cái dĩa lót, cái dĩa rau nào, rồi nó nổi bật cái rau mình lên. Mình phải thiết kế làm sao mà cái rổ đó mình bỏ dao, muỗng, nĩa vô, người ta dở ổi mì lên là người ta thấy, người ta dùng. Sân bãi là con lính cũng phải quét cho sạch sẽ. Nước tương là phải đầy đặn chứ không được vơi. Tại vì mình bán hàng ăn mà mình không kỹ tính á, quán mình nó không trụ được 10 năm đâu con. Của mình đây bình thường là cô bán ngày 150 chảo. Mấy anh chị đi làm á thì người ta dùng nhiều hơn. Sau đó cô có một cái nhóm khách á, ngoại kiều rồi Việt kiều. Còn riêng ngày thứ Bảy thì nó vượt trội hơn, có thể là 300 hơn. Người lớn tuổi nè, con nít nè, em nghỉ học á, cha mẹ vẫn lại ăn. Mình ăn ở đây tính ra cũng 3 năm. Nghe từ lúc mà mình mới vào Sài Gòn ăn từ đấy đến bây giờ luôn. Bò nó rất là dày, nó mọng nhưng mà nó lại không bị bã. Cô cũng khá là thoải mái khi mà mình hỏi chuyện. Có một cái cảm giác như là mình đã đến đây rất là nhiều lần rồi, thi thoảng thì cô còn chọc nữa. Chú thích đó là cái quán nó bình dân, nó hợp với mình, giá cả nó cũng dễ chịu, cách phục vụ gần gũi nhau. Có bữa chú ăn pate, bữa chú ăn cá, bò với xí mại nè, dễ ăn, ngon, mềm. Thứ Bảy Chủ Nhật đông lắm, không có chỗ để xe nữa. Nhưng mà vậy mình thích ăn thôi. Vui chứ, khách mà lâu mà quay lại mình vui còn hơn người ta cho mình tiền nữa. Mình cảm nhận là người ta quý mình là một, cái thứ hai mình làm cái món ăn người ta nhớ đến mình. Gia đình cô là gia đình truyền thống mua bán. Ông thì làm nghề sơn, còn bà thì nội trợ mua bán. Mua bán từ hồi mà chưa có gia đình rồi tới khi bà có gia đình luôn. Rồi truyền lại nguyên một cái series đó tới mấy cô là đều mua bán hết.
Trước đó thì cô Út làm bánh bán, chuối nướng, bánh mì nướng, bông lan, bánh trung thu. Rồi cô Út bán được 7 năm. Sau đó cô Út mới ra cái nghề bò bít tết này. Mấy tháng đầu là rất là đông, cô Út ngày bán được trên 100 chảo. Tò mò chứ không? Sao con nhỏ này nó ra cái món này nó lạ quá. Giống như hồi đó giờ người ta chưa có ăn dao nĩa nhiều. Sau đó bắt đầu bước qua tháng thứ tư, cô còn có 60-70 chảo. Từ từ còn 30 mấy chảo. Mà hồi đó cô bán là 30.000 một chảo thì đâu có đủ tiền. Rồi lúc á, giữa mẹ con cũng bất đồng. Ví dụ nó trẻ thì nó suy nghĩ khác, cô thì suy nghĩ khác, đâm ra nó bỏ nó đi. Cô cũng bị stress á, nhưng mà cô có tự an ủi. Nếu mà mình không đứng vững cái quán này thì làm sao mình làm được cái gì. Thì cô cũng nói với em mỗi ngày như vậy á, ra là phải gặp khó rồi. Nếu dễ tất cả ai cũng đều mở hết. Nên kệ, mình cứ chịu đựng vậy đi. Rồi ngày qua ngày rồi ông bà cũng thương, với lại khách thương mình. 5-6 năm là bắt đầu từ từ nó thay đổi. Thì em nó cũng thương cô. Em là người kế cô. Đứng bếp mỗi ngày em nó cũng được 7 điểm rồi. Thì cô yên tâm rồi. Cô Út có từ nhỏ đến lớn á, làm một cái gì á, cô Út quyết tâm là làm đến nơi đến chốn. Dù có thành công hay thất bại, cô Út vẫn yêu nghề của cô. Nếu mà cô Út có sức khỏe thì cô Út cứ theo vậy. 10 năm, 20 năm nữa cũng không chừng. Cô làm chừng nào mà cô không còn bán được nữa, em nó kế thừa cô vẫn nhắc nhở em nó phải làm cho tốt. Nè, mấy đứa đi ra chỗ khác, con chó nó sủa không? Cái phản ứng đầu của mẹ mình á thì gặp ai bắt chuyện thì bắt thôi. cái khẩu phần ăn của khách hàng fail ha. Không sao. Clip nào? Chị nào? Quay quán này á? Hay là chuyện mẹ? Vì con. Quay hết khu này mà. Quán Đông Hàng này mời theo mình đi Nha Trang chơi nha. Trời ơi, Dương đá vậy sao?